Trời ơi, qua trời mưa bão to quá. Không biết bên nhà bà có sao không? Bà ơi. Ôi trời ơi, hôm qua trời mưa bão to quá. Không biết bên nhà bà có sao không? Bà ơi. Ngồi đây cháu. Vâng, ba để cháu. Bà ơi, đêm hôm qua trời mưa to gió lớn vậy, bà có ngủ được không? Nhà bà có bị làm sao không? Có, hôm qua mưa to quá cháu ạ. Gió bão xong là bà sợ cũng ngủ được. Vâng. Xong là đây nó còn tốc cả ngói đi cả. Ôi bà ơi, đêm qua mưa to gió lớn mà nó tốc hẳn 2 viên lên cơ hả bà? Đấy, Còn bị chỗ nào nữa không bà? không nguyên cái chỗ này. Bà làm gì bà? Chết rồi. Dọn sân. Bà quét ra bên ngoài một tí nha, cho đang trèo ở đây một tí nó sợ nó rơi vào bà đấy. Ờ. Hôm qua nó lật ra đây nhưng mà may quá ngói bên trên này bà. Bà ơi, Ơi, bà làm gì đấy? bà ở nhà thôi. Cháu sửa xong rồi đấy. Thế à? Chắc là không sao đâu, may quá nó bị lật nhưng mà cái ngói vẫn còn ở trên mái. À, thế thì cảm ơn cháu quá nha.
Bà ơi, cháu cũng sửa xong rồi đấy. Bà cứ yên tâm nhá. Bây giờ cháu phải về đi rừng xem có cái gì thu hoạch được không. Mấy hôm nay mưa mưa này, chắc là cháu cũng có nhiều thứ để lấy đấy. Nếu thế cháu đi nhanh nhanh về nhanh tí nhá. Vâng vâng, thế bà làm gì làm nhá. Cái này ăn rất ngon nhưng mà chưa chín.
Thì lúc này làm gì đấy? Trong nhà không đấy?
vườn cũng làm xong rồi. Thế bây giờ cũng dâm mát rồi, thế mình cũng sang nhà cháu Kiên thăm nó, chơi với nó tí. Bà hôm nay bà sang chơi hả bà? Sang chơi cháu tí ơi. Nay bà rảnh thế? Cắt cái cắt đi cắt lại xấu. Đây, bà uống nước đi. Thế bà vừa làm gì rồi? Bà làm vườn. Làm vườn à? Làm vườn xong rồi bà bảo chạy sang đây chơi với cháu tí. À, thế thì cháu đang rửa nấu cơm. Sáng nay là cháu có đi qua nhà bà về đấy, xong là cháu bảo là cháu đi lên rừng đấy. Cháu cũng chặt được một hai ngọn đao. Cháu đang đốt cái chân giò xong là nấu canh bà. Bà ăn cái đấy bao giờ? Đấy, sáng nay cháu đi cũng lấy được một hai ngọn đao. Cháu đang chặt cái chân giò xong lọc cái thịt ra để nấu canh. Cái món củ đao hầm chân giò này bà được ăn lần nào chưa? Thế bà sang chơi với cháu thì bà ngồi đây uống nước, nghỉ ngơi một tí để cháu đi vào trong bếp cháu nấu cơm nấu canh nhé. Bà ngồi đây nhé. Cháu kia này đã có rau gì nấu canh chưa? Cháu chưa bà. Thế ở ngoài vườn có canh gì để bà đi hái cho cháu nấu bát canh? À, vườn cháu có cái giống rau dền đấy. Nếu mà bà buồn chân buồn tay thì bà đi hái hộ cháu một đám về để tí cháu nấu canh. Thế bà.
hái về rồi à? Bà hái rau rồi rồi. Hái cả mướp đắng à? Ừ. Thế thì bà trong cái vị trí trong rồi.
Đấy, chuẩn bị ăn cơm thôi. Dưới nhà. Cơm thôi bà ơi. Ở đây thì có nhiều cơm. Ba. Đây, để cho xới cơm vào. Ăn đi, ăn đi. Đây bà hái rau trong vườn còn nhiều. Tôi bán bên ăn giỏi chứ. Ăn thật đấy. Cái này là mướp ráng xào với lại thịt treo. À. Treo nọ đi chợ về không là cháu treo ấy. À. Bà thấy thế nào? Ngon lắm, có ăn đi. Để cho nó ăn mà. Bà nhiều nhá. Em cho bà các bà miếng thịt treo này. Bà ăn thử xem. Cháu ăn đi, con nhỏ ăn đi. Con nhỏ ăn nó Canh, vui cháu ạ. Canh củ đao này lâu lắm rồi, bây giờ cháu mình thấy một cây thôi. Bây giờ hiếm lắm cháu ạ. Ngày trước à, đói toàn chân không có họ cứ lên đồi họ